Hello, xin chào tất cả các bạn. Cảm ơn các bạn đã đăng ký kênh và quay trở lại với channel của mình. Các bạn đừng quên like và share kênh nếu bạn thấy video này hay và hữu ích. Đặc biệt các bạn đừng quên click vào các quảng cáo khi các bạn đang xem video để ủng hộ kênh nha các bạn. Ok, trong video này thì chúng ta sẽ đồng hành với nhau bằng một cái thủ thuật rất là đơn giản nhưng mà cơ bản trong AutoCAD, đó là làm thế nào để cái nét và ở trong model và layout giống nhau. Mình ví dụ như thế này, ở đây mình sẽ có một cái model là một cái bình đồ như thế này. Thì hiện tại ở đây ví dụ như mình đang điều chỉnh các cái line của nó là 300 như thế này. Tuy nhiên thì khi bạn vào ở trong cái layout thì cái đường của nó thì nó rất là nhỏ. Cụ thể ở đây mình ví dụ như mình sẽ làm cho các bạn dễ hình dung luôn, là mình sẽ đỡ trong cái phạm vi này thì mình nhìn nó vừa đầu trên đầu dưới như thế này. Thì ở trong cái layout cũng vừa đầu trên đầu dưới, tuy nhiên thì cái nét này mình không nhìn thấy rõ được. Vậy làm thế nào để các bạn có thể giống nhau giữa cái model và cái layout? Ok, đó một thủ thuật rất là đơn giản. Các bạn chỉ cần click đúp vào cái khung nhìn và các bạn đánh cái lệnh BSLTS scale, sau đó các bạn enter. Thì ở đây các bạn đánh lại cho mình, thay vì con số 1 thì các bạn sẽ đánh thành số 0, sau đó các bạn enter và các bạn dùng cái lệnh tươi lại, đó là RE, các bạn enter và các bạn đợi cho nó chạy. Ok, như vậy là khi mà nó đã chạy xong thì cái nét giữa cái layout và model nó đã giống nhau nha các bạn. Ok, cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Ok, hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo của mình. Cảm ơn các bạn.